Giờ cái dĩa lỗ tai gỏi ngó sen với lỗ tai heo của mình giờ nó đã hoàn thành rồi nè nghe các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn không? Bây giờ để mình ăn thử coi ha, nó như thế nào nghe các bạn. Nó tất gia vị đã thấm qua quyện giờ lại với nhau rồi nghe các bạn. Nó hơi chua chua ha, ngọt ngọt ha. Ngó sen của mình thì nó giòn ha. Củ cải của mình giờ nó cũng đã thấm rồi, chua ngọt. Để mình ăn cái miếng lỗ tai heo này coi nó như thế nào ha. Cái lỗ tai heo thì nó mềm ha, nó không có cái mùi hôi của heo và nó hòa quyện với lại tất cả các gia vị vào đây, nó rất là hấp dẫn các bạn ơi. Rồi các bạn muốn biết mình làm như thế nào á thì mời các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Hôm nay mình sẽ làm cái gỏi ngó sen với lại lỗ tai heo nha các bạn. Ở đây mình trước tiên mình sẽ có một cái lỗ tai heo này nửa ký ha. Giờ đây là cái lỗ tai heo này nửa ký. Đó là chúng ta sẽ có hai cái củ cải đỏ ha. Đây là một bó ngó sen người ta mới nhổ nè các bạn. Đó, cái này và bó ngó sen này cũng nửa ký. Rồi nguyên liệu chúng ta cần có sẽ là tỏi ha, ớt, đường. Cái này là giấm nha các bạn. Rồi giờ mà các bạn sẽ vào bếp làm cùng mình nha. Bây giờ trước tiên chúng ta sẽ sơ chế rửa cái lỗ tai heo này nha các bạn. Cái lỗ tai heo này á, hồi sáng mình đi chợ mình mua á, là mình kêu người ta đã cắt cái phần trong dơ của nó ra rồi nè. Người ta đã làm sơ sẵn cho mình. Bây giờ mình sẽ rửa nó bằng một chén rượu nha các bạn. Nè, cái chén nước mắm. Mình sẽ cho nó vào đây. Mình rửa rượu với giấm nha các bạn. Mình sẽ pha với nước rồi mình rửa cho nó khử cái mùi hôi của heo á. Rửa như thế này cái mùi của hôi của heo nó sẽ bay đi hết, nó sẽ không còn cái mùi hôi nữa. Bây giờ mình sẽ cho nước đó vào đây. Đó, các bạn mình sẽ rửa, mình sẽ như thế này ha. Mình rửa nó khoảng các bạn rửa cho sạch nha, xử lý hết, ngâm khoảng 5 phút ha, hoặc là 10 phút thì mình sẽ rửa sạch nó lại nha các bạn. Các bạn nhớ nha, nhớ xẻ ra như thế này. Rồi mình rửa tất cả các thứ dơ trong cái lỗ tai của con heo á. Nè, mình sẽ rửa cho nó sạch hết ha. Đó. Rồi giờ mình sẽ để đây, mình sẽ ngâm 5 phút. Rồi bây giờ mình đã ngâm xong, giờ mình cũng đã rửa sạch rồi luôn rồi nè nghe các bạn. Rồi giờ mình sẽ trước tiên mình sẽ đem đi luộc cái này ha. Luộc cái lỗ tai này là cho nó chín. Rồi giờ mình sẽ đem nó vô bếp thôi. Hồi nãy trong cái thời gian mà mình luộc mình rửa lỗ tai á, giờ mình đã bắt nước lên rồi, giờ nước của mình nó đã sôi rồi nghe các bạn. Trong cái nồi nước này hồi nãy á, mình đã để vào đây một ít muối cho nước của mình nó mau sôi ha. Bây giờ mình sẽ cho cái lỗ tai vào đây nha các bạn. Đây, mình sẽ cho cái lỗ tai heo vào đây. Rồi các bạn sẽ cho nước nó ngập cái lỗ tai của mình, lỗ tai heo này ha. Nó mới mau chín nha các bạn. Rồi sau đó mình sẽ cho vào đây một ít giấm nữa nha. Đặng mình luộc cho nó mau mềm hơn đó nha các bạn. Mình cho vào đây khoảng một chén
nước mắm á, giấm nữa là được. Rồi bây giờ mình chỉ đợi cho nó sôi lên chín cái lỗ tai heo của mình nữa là được rồi nha các bạn. Trong thời gian mình đợi nó thì giờ mình sẽ đi sơ chế cái ngó sen ha, với lại củ cải đỏ. Sắc ngó sen nha các bạn. Ngó sen các bạn mua về á, các bạn sẽ để nó trong nước nha, ngâm trong nước nó sẽ không bị đen. Còn các bạn để ở ngoài này thì nó sẽ bị đen á ha. Giờ mình sẽ cho vào đây chanh nha các bạn. Mình sẽ nặn vào đây một trái chanh ha, để cho cái nước của mình nó sẽ cái ngó sen của mình nó sẽ không bị đen nha. Rồi bây giờ mình sẽ xắt nó ra. Các bạn nhớ xắt nó ra. Các bạn xắt muốn xắt xéo cũng được ha, mà các bạn cắt ngang như thế này nè. Đó. Các bạn xắt như thế này cũng được nha. Các bạn xắt như thế này á thì mình làm dưa nó cũng ngon đó ha, mà các bạn xào nó cũng ngon nè. Các bạn xắt như thế này ha. Còn mình nó thì một lát nữa mình sẽ xắt xéo nó ra. Xắt như thế này á, các bạn trộn á, mình ăn liền nó rất là lâu thấm. Còn mình sẽ xắt xéo nó ra, mình trộn nó sẽ rất là mau thấm nha các bạn. Mình xắt cái cọng nó như thế này ha, nhỏ nhỏ như thế này là được ha các bạn. Mình xắt như thế nó sẽ cho hết những cái ngó sen này của mình ha. Thăm nó coi nó mềm chưa nha các bạn. Chưa các bạn ơi. Mình luộc bây giờ được khoảng 10 phút rồi nè, mà nó chưa có mềm ha. Giờ mình sẽ để xíu nữa. Rồi bây giờ thịt mình giờ nó chưa có mềm ha. Các bạn nó muốn mà thịt nó vừa ăn hơn và nó ngon hơn ha. Bây giờ mình sẽ cho vào đây nửa muỗng cà phê, 1/4 muỗng cà phê của bột ngọt nha các bạn. Rồi nửa muỗng canh đường ha, để cho cái nước luộc của mình nó với lại cái gia vị này nè, nó sẽ thấm vào trong thịt, cái miếng thịt của mình nó sẽ ngon hơn ha. Rồi giờ mình sẽ đậy nắp lại nữa nha các bạn. Đậy nắp lại mình luộc cho nó thiệt chín ha, cho nó mềm mới được nghe các bạn. Coi cái này nè. Rồi giờ nó chín nó mềm này nè nghe các bạn. Ha. Cái mình ghim mà mình thấy mà nó lủng vậy nè ha, là nó chín mềm, là nó chín rồi đó các bạn. Thì mình sẽ vớt nó ra ha, mình để ngoài một cái thau nước lạnh cho nó nguội ha, để mình xắt nó ra nha. Cái thau ngó sen của mình đã xắt xong rồi nè ha, các bạn thấy không? Mình để vô cái ngó sen của mình nó còn trắng nè, nó trắng tươi này các bạn thấy không? Để mình để ở ngoài á thì nó sẽ bị đen ha. Rồi bây giờ củ cải đỏ của mình giờ mình cũng đã xắt xong luôn rồi nè các bạn. Củ cải đỏ mình sẽ xắt sợi như thế này ha. Rồi mình sẽ để vào đây một ít muối, đừng cho cái củ cải nó mềm lại nha các bạn. Nó hơi mềm hơi cho mình dễ ăn ha. Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít muối nha các bạn. Mình sẽ trộn nó lên cho nó hơi mềm hơi thôi ha. Tại vì mình trộn với lại cái thằng ngó sen á thì nó giòn rồi mà nó dễ ăn. Mình trộn như thế này nè, củ cải mình nó xào xuống nó hơi mềm, mình sẽ trộn các gia vị vô đây nó sẽ dễ thấm hơn ha. Chứ mình để nguyên nó còn cứng á, rất là lâu thấm nha các bạn. Rồi mình sẽ trộn với muối này, mình sẽ để vào đây khoảng 5 phút là nó đã xào lại rồi. Rồi mình sẽ xả nước nha các bạn. Rồi mình sẽ để cho nó khô ráo ha.
Bắt đầu mình phải pha cái nước sốt đằng ấy, mình pha cái nước đằng mà mình trộn gỏi nha các bạn. Các bạn trộn tỷ lệ 1:1 nha. Mình 1 muỗng đường thì mình 1 muỗng nước mắm ha, 1 muỗng giấm. Giờ mình sẽ cho vào đây 2 muỗng đường ha. Giờ kế tiếp đó là 2 muỗng giấm. Tiếp theo chúng ta sẽ cho là 2 muỗng nước mắm nha các bạn. Rồi ở đây mình đã có tỏi mình băm sẵn rồi nè. Mình sẽ cho nó hết vô đây. Và ớt mình cũng đã băm sẵn luôn, mình sẽ cho hết vô đây. Các bạn sẽ quậy ra cho nó tan hết đường nha. Đây là cái chén nước chấm đường đang mình trộn gỏi đó nghe các bạn. Bây giờ cái lỗ tai heo của mình nó đã nguội vậy ha, giờ mình sẽ xắt nó ra luôn. Các bạn xắt cho nó mỏng ra nha. Mình xắt mỏng á thì cái miếng thịt của mình nó dễ ăn hơn và nó sẽ mau thấm hơn nha các bạn. Các bạn thấy mình luộc mình để giấm vô cái miếng thịt mình nó rất là mềm nè ha. Các bạn xắt như thế này cho đến hết ha. Ngó sen ha, cái củ cải đỏ mình đã rửa sạch để ráo rồi nha các bạn. Giờ mình sẽ cho nó vào cái thau này ha. Hai cái mình sẽ trộn hết vô thau này. Bây hai cái này mình sẽ trộn hết vô thau và mình sẽ cho cái nước giấm đường hồi nãy mình trộn đó các bạn. Mình pha đó. Nè. Các bạn thấy cái màu hấp dẫn chưa? Đây cái chén để mình pha cái nước sốt để mình pha mình trộn gỏi nè các bạn. Mình sẽ cho nó vào đây ha, mình sẽ cho từ từ vào thôi nha các bạn. Mình cho từ từ vào để mình thử nó vừa ăn chứ ha. Nếu mà vừa ăn á thì thôi, còn nó chưa vừa ăn thì các bạn để vô thêm nha. Các bạn thấy hấp dẫn chưa? Rồi cái dĩa thịt lỗ tai thì mình luộc nè, rồi mình sẽ cho nó vào đây luôn, đặng cho nó thấm nha các bạn, thấm giấm đường luôn. Để trộn đều nó lên hết.
Rồi bây giờ mình sẽ cho vào đây một ít rau luôn ha. Mình sẽ trộn vào đây một ít thôi, mình sẽ chừa lại. Cho vào đây một ít rau găm nha các bạn. Trộn một ít thôi đặng cho nó có cái mùi thơm thôi ha. Còn một lát nữa mình sẽ khi nào mình ra dĩa thì mình sẽ cho nó vô thêm nữa nha các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn chưa? Giờ để mình thử coi nó vừa ăn chưa nha. Này độ mặn á với lại độ ngọt thì vừa, nhưng mà cái độ chua thì chưa có chua hung. Bây giờ mình sẽ cho nó thêm giấm vô nghe các bạn. Các bạn không trộn giấm thì mình có thể là trộn với lại chanh ha. Mình thì mình không trộn với chanh mà mình trộn với lại giấm mình nuôi nhà nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho thêm một chén nước mắm này, giấm này nữa nha các bạn. Tại vì mình ăn rất là chua cho nên mình sẽ cho thêm giấm cho nó có độ chua nhiều hơn. Còn các bạn mà không có ăn chua nhiều á thì các bạn để ít thôi. Tại vì cái độ chua thì cũng tùy theo khẩu vị của mỗi người ha. Các bạn thấy hấp dẫn chưa? Bây giờ mình sẽ nêm lại coi nó vừa ăn chưa nha. Bây giờ khẩu vị của mình gì á thì nó đã vừa rồi. Còn các bạn như thế nào thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý thích của mỗi người nha. Của mỗi người với lại mỗi gia đình. Bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn nha.